Bạc xa
Pháp Phật cao siêu ly nhiệm màu trăm ngàn muôn kiếm trở ai đâu con nay nghe tới xuyên đi tùng chân nghĩa như lai nguyện tà sâu lên. Lễ thỉnh thượng sư Tam Bảo Tôn Bồ Tát Quay Linh Kim Cang Thần Liệt Vị Thinh Văn Chư La Hấn Đồng Phó Pháp Duyên chứng trì công đức Nam Mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Tát. Cả quý Phật tử lập theo sau chúng tôi, nếu có pháp danh thì đọc pháp danh của mình nhỏ, còn không thì đọc tên của mình. Quý vị lập theo sau chúng tôi như thế này: đệ tử tên là, pháp danh là, một lòng phụng thỉnh Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, mười phương chư Phật, chư Tôn Pháp, chư Bồ Tát, chư Thánh Hiền Tăng, cúi xin Tam Bảo vũ lòng từ bi lân mẫn, lai lâm chứng giám. Con nhờ sức từ của Tam Bảo được thọ bát quan trai giới, xin thương xót cho chúng con. Đệ tử pháp danh là, một lòng phụng thỉnh Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, mười phương chư Phật, chư Tôn Pháp, chư Bồ Tát, chư Hiền Thánh Tăng, cúi xin Tam Bảo vũ lòng từ bi lân mẫn, lai lâm chứng giám. Con nhờ sức từ của Tam Bảo được thọ bát quan trai giới, xin thương xót cho chúng con. Lại một lời: đệ tử pháp danh là, một lòng phụng thỉnh Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, mười phương chư Phật, chư Tôn Pháp, chư Bồ Tát, chư Hiền Thánh Tăng,
cuối xin Tam Bảo vũ lòng từ bi lân mẫn. Lai lâm chứng giám, con nhờ sức từ của Tam Bảo được thọ bát quan trai giới. Xin thương xót cho chúng con. Lại một lời. Bây giờ tới phần sám hối, quý vị đem hết tâm thành hướng về Tam Bảo phát lò sám hối, xin lập theo sau chúng tôi. Đệ tử pháp danh là chí tâm sám hối, vì trước đã tạo bao ác nghiệp đều do vô thí tham sân si. Từ thân miệng ý phát sinh ra, đệ tử thấy đều xin sám hối. Quý vị lạy một lạy. Sau khi tha sám hối rồi, cũng như cái bình đã lóc sạch, bây giờ quý vị mới chứa cái chất cam lồ vào khỏi bị hư hại. Bây giờ đến phần quý vị quy y. Đầu tiên là tam quy y, quý vị phải lập sao theo sau chúng tôi. Đệ tứ pháp danh là quy y Phật, quy y pháp, quy y tăng. Một ngày một đêm tu bát quan trai giới thanh tịnh. Quý vị lạy một lạy. Và sau tam quy rồi, quý vị lại kết tam kết, vậy để quý vị lập theo sau.